Hi, rất vui khi được gặp lại các bạn ở channel của mình. Ở clip hôm nay thì mình tiếp tục chia sẻ cùng các bạn cách mình tạo hiệu ứng text effect trong phần mềm Illustrator. Nào, mời các bạn cùng theo dõi nhé. Thì như các bạn thấy ở đây mình có một cụm text như này. Đấy, các bạn sẽ mình sẽ đổi màu cho nó này. Mình sẽ cho nó một cái nền xanh. Đó, sau đó thì các bạn sẽ copy cái cụm text này bằng cách là nhấn Ctrl C và paste lên ngay vị trí đó bằng cách là nhấn Ctrl F. Tiếp theo thì mình sẽ đổ gradient cho nó. Đó, các bạn điều chỉnh cái phần gradient này cho nó hẹp lại một chút nhé, cho cái độ tương phản của nó mạnh hơn. Tiếp theo thì các bạn vào phần filter và vào phần texture chọn gray. Đấy. Sau đó thì các bạn chọn theo mình. Đó, như các bạn thấy là nó sẽ tạo cho mình cái hiệu ứng Tram như này. Các bạn điều chỉnh cho nó phù hợp, sau đó thì nhấn OK. Tiếp theo các bạn chọn vào chế độ hòa trộn là Overlay. Đó, thì nó sẽ được cái hiệu ứng như này. Nó sẽ hòa trộn với lại layer phía dưới. Đó, các bạn có thể giảm opacity đi để cho màu nó đỡ gắt đi một chút nhé. Tiếp theo thì các bạn kéo cái phần layer này xịch lên một chút. Đấy, để nó tạo ra cái hiệu ứng như là khối cho text. Tiếp theo các bạn nhấn xuống phần text phía dưới và nhấn copy, và các bạn chọn lên layer trên, nhấn vào mặt lạ và paste cái cụm text vừa rồi bằng cách là nhấn Ctrl F. Đó, như các bạn thấy là nó sẽ tạo cho mình cái mặt lạ của cái layer phía trên. Ok, và bây giờ thì mình sẽ tiếp tục với những cái phần text còn lại nhé. Các bạn hãy theo dõi mình làm. Các bạn tạo lên cho nó này. Sau đó vào filter, vào texture và chọn vào đây. Sẽ copy toàn bộ phần text này và mình sẽ đổi cho nó. Đấy, mình sẽ copy toàn bộ cái phần text này và cho nó một cái màu đậm hơn cái màu nền, và cho nó xuống dưới cùng của cái phần text để tạo ra cái hiệu ứng bóng cho nó.
text effect trong phần mềm Illustrator. Nếu có bất kỳ cái thắc mắc gì thì các bạn hãy comment cho mình biết để mình có thể giải đáp cho các bạn nhé. Và đừng quên nhấn nút like, subscribe kênh để ủng hộ cho mình nhé. Bye bye, chào tạm biệt các bạn. Hẹn các bạn ở những clip tiếp theo.